Đây là trái đất tiền sử cách đây 68 triệu năm. Lúc này, trên lục địa Bắc Mỹ xuất hiện một loài quái thú đáng sợ. Bản tính của nó không chỉ hung dữ, tàn bạo mà còn sở hữu khả năng săn mồi cực kỳ mạnh mẽ. Rất nhiều loài khủng long đã bỏ mạng dưới hàm răng đẫm máu của nó. Thực tế, lần đầu tiên con người phát hiện ra hóa thạch của loài này đã gây chấn động lớn. Bởi trước đó, mọi người chưa bao giờ tưởng tượng được rằng trái đất từng xuất hiện sinh vật đáng sợ đến vậy. Cũng chính vì thế, tên tuổi của nó vang danh xưa nay trong và ngoài nước. Từ cụ già trăm tuổi đến đứa trẻ lên ba, hầu như ai cũng biết ít nhiều về nó. Sinh vật này chính là kẻ được gọi là thằn lằn bạo chúa, T-Rex. Thật ra vào lúc ban đầu, T-Rex chưa hề có sức thống trị mạnh mẽ như vậy. Tổ tiên của chúng từng sống trong cảnh vô cùng yếu thế, luôn bị che khuất dưới cái bóng của những loài khủng long khác. Để có thể sống sót tốt hơn, tổ tiên xa xưa của T-Rex bắt đầu tìm kiếm vùng sinh sống mới, bước vào một hành trình vĩ đại. Khi đến được lục địa Bắc Mỹ, chúng phải cạnh tranh sinh tồn với vô số mãnh thú. Chỉ là lúc này, chúng vẫn còn quá yếu ớt. Mãi cho đến khi quá trình tiến hóa tiếp diễn, chúng mới dần dần lộ diện, từng bước tiến gần đến vị trí của kẻ săn mồi đỉnh cao. Cuối cùng, con cháu của chúng từng bước vươn lên, lột xác thành kẻ thống trị không thể tranh cãi. Và khi sinh vật này lên đến đỉnh cao, những sát thủ hung tợn ấy thậm chí còn dùng kỹ năng săn mồi đáng sợ của mình lên chính đồng loại. Hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu hành trình tiến hóa của khủng long bạo chúa. Nơi bạn đang nhìn thấy đây chính là Tân Cương của Trung Quốc. Dù ngày nay vùng đất này đã khô cằn, nhưng nơi đây từng là thiên đường sinh sống của nhiều loài khủng long. Các nhà khoa học đã phát hiện một loài khủng long ăn thịt hoàn toàn mới trong lớp đất hình thành cách đây 170 triệu năm. Vì trên đầu nó có một cấu trúc giống như chiếc vương miện nên được đặt tên là Guan Long. Dựa trên phân tích chi tiết răng và xương, người ta xác định rằng loài khủng long này chính là tổ tiên của T-Rex. Là một loài khủng long ăn thịt, Guan Long cũng thường đi săn theo bầy. Đáng tiếc là nó không biết lượng sức, dám khiêu khích những loài khủng long mạnh hơn mình. Kết quả không ngoài dự đoán, tai họa đã xảy ra. Khi ấy, Guan Long chỉ dài khoảng 3 mét, so với T-Rex dài 12 mét thì trông thật nhỏ bé. Dựa trên các dữ liệu tổng hợp, loài khủng long này hầu như không có sức sát thương đáng kể. Vậy câu hỏi đặt ra là, làm thế nào một sinh vật nhỏ bé như vậy lại tiến hóa thành T-Rex hùng mạnh? Trong số chúng, loài khủng long lớn nhất là loài nào? Dựa vào nghiên cứu hóa thạch và phân tích dữ liệu, các nhà khoa học đã xác định 366 đặc điểm nổi bật của bộ xương T-Rex, đặt nền tảng cho phả hệ của cả nhóm. Từ khi Guan Long đầu tiên xuất hiện cho đến khi T-Rex ra đời, tổng cộng đã trải qua 100 triệu năm. Trong khoảng thời gian đó, đã diễn ra những bước nhảy vọt tiến hóa to lớn, tạo nên một loài sinh vật có sức thống trị vô song. Như chúng tôi đã nói trước đó, T-Rex xuất hiện cách đây khoảng 68 triệu năm, ban đầu sinh sống ở khu vực Trung Quốc, sau đó loài này mới di cư đến lục địa Bắc Mỹ. Vậy tại sao tổ tiên của T-Rex lại rời bỏ vùng đất sinh tồn quen thuộc? Thực tế, tất cả đều là chuỗi phản ứng do biến đổi môi trường gây ra. Những quái thú tiền sử này không có nơi ở cố định, không giống con người chúng ta có nhà cửa để trú ngụ. Lúc đó, trái đất đang phải hứng chịu một thảm họa mang tính kỷ nguyên. Các núi lửa trên khắp thế giới phun trào dữ dội, lục địa Á, Âu cũng không thoát khỏi tai ương này. Trong môi trường khắc nghiệt như vậy, tổ tiên của T-Rex hoàn toàn không thể sinh tồn. Vì thế, chúng không còn lựa chọn nào khác, buộc phải tìm đến những vùng đất khác. Và kể từ khoảnh khắc đó, chúng bắt đầu tiến về phương Bắc, bước vào một cuộc di cư dài đằng đẵng. Lý do Guan Long phải di cư về phía Bắc tất nhiên là có nguyên nhân, vẫn là do biến đổi khí hậu. Các vụ phun trào núi lửa giải phóng một lượng lớn khí CO2, gây ra hiện tượng ấm lên toàn cầu. Băng tan khiến môi trường sinh sống của khủng long bị thu hẹp nghiêm trọng, chỉ có những cánh rừng rậm phương Bắc là chưa bị ảnh hưởng. Khi rừng tiếp tục mở rộng về phía Bắc, phạm vi hoạt động của các loài khủng long ăn thực vật cũng mở rộng theo. Mà nơi nào có con mồi, nơi đó ắt sẽ có kẻ săn mồi. Đây chính là nguyên nhân buộc tổ tiên T-Rex phải di cư. Khi chúng tiến đến rìa phía đông của lục địa Á, Âu, một đại dương mênh mông chặn đứng đường đi.
Nhưng ngay khi chúng không thể tiến xa hơn nữa, một điều không tưởng đã xảy ra. Sự vận động của vỏ trái đất khiến lục địa Á, Âu và châu Mỹ xích lại gần nhau. Một cây cầu đất liền hình thành, nối liền khoảng cách giữa hai lục địa. Điều này tạo điều kiện cho Oan Long tiến vào tân lục địa. Khi Oan Long đến được nơi này, chúng nhận ra vùng đất không chỉ rộng lớn, rừng rậm rạp, mà nguồn thức ăn cũng vô cùng dồi dào. Quả thật là một nơi lý tưởng để sinh tồn lâu dài. Tiếc rằng chúng đã đến quá muộn, bởi nơi này vốn đã có những loài khủng long ăn thịt khổng lồ sinh sống. Đó là Sias microrum. Dựa trên phục dựng từ xương hóa thạch, từ đầu đến đuôi loài khủng long này dài đến 11 mét. Nó là họ hàng của Allosaurus thời kỷ Jura. Loài khủng long này có móng vuốt sắc nhọn và hàm răng to như bàn tay. Cũng là một kẻ săn mồi vô cùng đáng sợ. Tổ tiên của T-Rex hoàn toàn không phải đối thủ của gã khổng lồ này. Chỉ một cú tấn công đơn giản đã khiến Oan Long thua tơi tả. Rõ ràng, cả về thể hình lẫn sức mạnh, nó đều chiếm ưu thế tuyệt đối, khiến nó đường hoàng đứng ở đỉnh cao của hệ sinh thái. Với tổ tiên yếu ớt của T-Rex, đây là một môi trường đầy rẫy hiểm nguy. Thế nhưng, không biết vì lý do gì, chúng vẫn có thể sống sót. Phân tích hóa thạch tìm thấy ở Uzbekistan, Trung Á cho thấy nó thuộc về một loài khủng long bạo chúa mới, được gọi là Kianjosaurus. Chiều dài cơ thể khoảng 13 mét. Thoạt nhìn, nó không khác biệt nhiều so với tổ tiên nhỏ bé của mình, nhưng quan sát bên trong, tình hình lại hoàn toàn khác. Khi quét hộp sọ, các nhà khoa học phát hiện trong tai trong của nó có ống ốc tai, chuyên nhận biết những âm thanh rất yếu. Vào thời Kianjosaurus, nó đã trải qua sự tiến hóa đáng kể. Những loài khủng long bạo chúa cỡ nhỏ đầu tiên đã tiến hóa thành loài có thính giác nhạy bén, giúp chúng nhanh chóng phát hiện kẻ thù và kịp thời bỏ chạy, tăng khả năng sinh tồn. Tuy nhiên, theo các bằng chứng hiện có, tổ tiên của T-Rex vẫn chưa đủ sức thách thức Sias hùng mạnh. Vào khoảng 90 triệu năm trước, sự ấm lên toàn cầu khiến mực nước biển dâng cao. Những trận lũ nghiêm trọng chia cắt hoàn toàn lục địa Bắc Mỹ. Các loài khủng long bị dồn về phía tây lục địa, nơi phần lớn đất đai bị các dãy núi che phủ. Mực nước dâng lên buộc khủng long phải tập trung ở vùng đồng bằng hẹp. Tại đó, chúng trở nên cô lập và dễ tổn thương. Mật độ khủng long tăng cao, tạo cơ hội cho thú săn mồi tìm được nhiều con mồi hơn. Điều này cũng khiến quá trình tiến hóa diễn ra nhanh hơn. Nhiều loài sinh vật khác nhau đã có những bước tiến vượt bậc. Chẳng hạn như Ankylosaurus tiến hóa lớp da dày, sần sùi, gồ ghề, giống như đang mặc một bộ áo giáp bảo vệ. Những thành viên thuộc họ Ornithomimus tiến hóa khả năng chạy 60 km/h, giúp chúng dễ dàng thoát khỏi kẻ săn mồi. Tổ tiên của Triceratops cũng có những thay đổi rõ rệt. Vì thường xuyên bị khủng long bạo chúa săn đuổi, chúng buộc phải lớn dần để thích nghi và tồn tại, từ đó có khả năng chống trả kẻ thù. Từ những tổ tiên nặng chỉ khoảng 100 kg, chúng tiến hóa thành sinh vật nặng hơn 6 tấn. Tuy nhiên, về tổ tiên của T-Rex vẫn còn nhiều điểm chưa chắc chắn. Đây là một loài khủng long bạo chúa chưa từng được biết đến, được gọi là Lythronax. Hóa thạch này được chôn vùi trong lớp đất 80 triệu năm tuổi, giữa giai đoạn chuyển tiếp tiến hóa. Hóa thạch cho thấy Lythronax dài khoảng 8 mét. So với Oan Long nhỏ bé thì điều này thể hiện sự tăng trưởng kích thước rõ rệt. Loài khủng long bạo chúa mới này đủ lớn để có thể chiến đấu với những con Triceratops khổng lồ. Môi trường khi đó tạo điều kiện để các loài khác nhau tác động lẫn nhau trong tiến hóa. Hiện tượng này được gọi là đồng tiến hóa. Những yếu tố phát triển của khủng long bạo chúa đã thúc đẩy sự nhảy vọt trong kỹ năng săn mồi. Nếu trước đây hộp sọ của chúng còn khá yếu, thì giờ đây đã rộng hơn gấp 3 lần, giúp lực cắn tăng vọt một cách đáng kinh ngạc. Khả năng thị giác lập thể cũng giúp chúng định vị chính xác khoảng cách tới con mồi, từ đó bắt giữ con mồi dễ dàng hơn và trở thành những kẻ săn mồi thành công vượt trội. Khi nhận đủ dinh dưỡng, chúng có thể phát triển với quy mô lớn. Những thay đổi này cuối cùng đã tạo nên loài khủng long hùng mạnh nhất, đó là T-Rex. Tuy nhiên, kích thước khổng lồ không phải là kết quả duy nhất của quá trình tiến hóa ở T-Rex mà còn có cả hộp sọ của nó. Các nhà khoa học đã dùng công nghệ quét CT để phân tích cấu trúc não của T-Rex. Dựa trên chỉ số đo lường trí tuệ từ tỷ lệ giữa não và cơ thể cho thấy T-Rex vượt trội hơn các loài khủng long khác. Vì vậy, T-Rex không chỉ thông minh, mà khứu giác cũng vô cùng nhạy bén, dù trong đêm tối đặc vẫn có thể lần ra dấu vết con mồi.
thị lực sắc bén giúp nó khóa chặt mục tiêu. Triceratops ra sức bỏ chạy nhưng khó thoát kiếp nạn. Bởi phía trước còn một con T-Rex khác đang phục kích. Sinh vật này sống nhờ vào giết chóc, khiến cơ thể tăng trưởng điên cuồng, cuối cùng đạt chiều dài đáng kinh ngạc là 12 mét. Bộ xương của chúng cũng trở nên cứng và khỏe hơn, toàn thân phủ kín những khối cơ rắn như thép. Từ đó nảy sinh một câu hỏi: sinh vật to lớn như vậy liệu có đủ tốc độ để đuổi kịp con mồi không? Quan điểm truyền thống cho rằng T-Rex chỉ chạy khoảng 18 km/h, thậm chí còn không bằng con người. Thực ra, T-Rex cũng giống đà điểu ngày nay, thân hình lớn và chạy bằng hai chân nên tốc độ cũng rất nhanh. Nhiều cấu trúc giải phẫu cơ bản hoàn toàn tương đồng. Từ đó suy ra, tốc độ của T-Rex có thể tăng lên đến 30 km/h, thậm chí cá thể khỏe hơn còn có thể đạt 50 km/h. Kể từ đây, tốc độ của T-Rex cùng với thể hình và trí tuệ đều được nâng tầm mạnh mẽ. So với các loài khủng long khác, Allosaurus được xem là loài mạnh nhất trước khi T-Rex xuất hiện. Lực cắn của nó vào khoảng 9.000 Newton, còn của T-Rex lên tới 60.000 Newton, gần gấp 7 lần Allosaurus. Sức mạnh ấy đủ để nghiền nát xương của mọi loài động vật. Với cơ chế cơ thể vượt trội như vậy, T-Rex dù đối đầu với Siads hùng mạnh cũng có thể đấu tay đôi sòng phẳng. Lúc này, chúng không còn yếu ớt nữa mà đã lột xác thành bá chủ của đất liền. Tuy nhiên, khi một loài trở nên quá mạnh mẽ, xung đột tất yếu sẽ xảy ra. Đúng vậy, một vùng đất không thể có hai kẻ thống trị. Để độc chiếm vùng đất màu mỡ, ngay cả đồng loại cũng có thể quay lưng tàn sát lẫn nhau. Trong tình huống như vậy, hai bên sẽ lao vào một trận chiến kịch liệt, bởi lẽ kẻ thắng làm vua, kẻ thua thành giặc. Đây chính là bức chân dung chân thật của T-Rex. Cho đến một ngày, cách đây 66 triệu năm, triều đại hùng mạnh của khủng long đột ngột chấm dứt. Và thủ phạm chính là một tiểu hành tinh khổng lồ va vào trái đất. Điều đó khiến khí hậu biến đổi dữ dội. Khủng long dần biến mất khỏi vũ đài lịch sử, trong đó có cả thằn lằn bạo chúa T-Rex. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé!